hôm nay mình cố thêm một chút thì ngày mai con mình sẽ bớt khổ đi một đoạn. Nếu mình chọn dễ dãi, con cái sẽ phải bắt đầu từ con số 0, tự dò đường trong bóng tối để trưởng thành. Gia đình tốt không cần phải quá giàu, chỉ cần đời trước chịu khó nâng đỡ đời sau, từng thế hệ lặng lẽ đỡ lấy nhau, để con cái không phải gồng mình từ vạch xuất phát, để chúng có thể đứng trên vai chúng ta mà nhìn xa hơn, đi vững hơn và sống nhẹ nhọc hơn một chút so với những gì ta từng trải qua.